Mọi người, hôm nay mình sẽ dạy mọi người nấu món ăn nổi tiếng của Gordon Ramsay, đó là Beef Wellington. Và sau đây là những bước để làm món ăn. Ở đây chúng ta có thịt bò thăn, sườn bò, thịt jambon, cần tây, hành tây, cà rốt, vỏ bánh nướng và nấm hương. Đầu tiên, ta bật bếp to và cho nồi thật nóng với chút dầu olive. Sau đó rắc muối, tiêu, đều lên thịt và chút dầu ăn để cho thịt nó ngấm đều gia vị. Nhìn cái thịt ngon thế. Thịt bây giờ nó sẽ là uống rượu. Ok, bắt đầu nướng. Sau đó chiên qua thịt để có màu vàng ươm. Điều này sẽ làm tăng mùi vị của thịt thêm. Trời ơi, cứ cho tay vào nồi như này thôi hả? Sẽ bỏng. Nấu ăn nhiều nó thành thế. Đổi lại thành spatula rồi. Đó, DJ. Rồi sau đó chúng ta bỏ miếng thịt này ra, bởi vì cái nồi này mình sẽ làm một cái sauce. Tiếp theo đó là cho chảo nóng với một chút dầu ăn và hành tây và tỏi băm, xào lên cho thật vàng như màu caramel. Cái này mình sẽ cho vào máy sinh tố cùng với nấm, nó sẽ tăng thêm mùi vị và thêm độ ngọt cho miếng thịt. Đó là nhìn clip mà rõ nước dãi. Đó, bạc chưa, thơm chưa. Và đây là cho nấm vào máy sinh tố, hai loại nấm. Đây là nấm hương và nấm hương đã ngâm nước nóng, và loại nấm này đây gọi là Bella mushroom, thì chắc là nó ở ngoài gọi là nấm đen gì đó, nấm màu đen gì đó ở nhà, hay là nấm rơm. Chắc không phải nấm rơm thì thường là màu trắng rồi. Quay tiếp, cứ quay thôi, quay làm sao cho cái hỗn hợp này nó nhìn nó đẹp mắt, và thứ hai là nó trộn đều với nhau. Và bây giờ chúng ta sẽ nấu cái hỗn hợp này, tại vì khi mà mình quay cái nấm nó sẽ ra rất nhiều nước, vậy nên nó rất quan trọng là mình cần bỏ hết những cái nước đó ra. Mình nấu khoảng 4 đến 5 phút rồi mình cho ra ngoài, mình cho tủ lạnh để cho nó mát, để cho nó nguội. Sau đó chúng ta có thể làm theo mình. Đây là một bước để trang trí thôi. Tại vì mình có 2 miếng vỏ bánh nên mà mình sẽ lấy một miếng để làm trang trí, và một miếng để làm cuộn. Đây là miếng jambon, thịt jambon thì mình mua sẵn, người ta đã cắt rất mỏng, thì mình chỉ việc rải đều ra trên miếng ni lông. Sau đó mình cho cái hỗn hợp nấm vào, bởi vì mình sẽ cuốn miếng thịt trước. Cái thịt jambon này sẽ làm tăng độ mềm cho thịt, và nó còn giúp thịt khi mà chúng ta nướng nó chảy nước, nó sẽ không bị thấm vào bánh để mà nó bị hỏng bánh đó. Thì cái bước này nó rất quan trọng, vì vậy mọi người lưu ý cuốn thật chặt tay để cho miếng thịt và nấm nó nằm sâu trong miếng thịt jambon.
Mình cuộn chặt rồi mình lại cho vào tủ lạnh khoảng 5 đến 10 phút. Cho vào tủ đá cũng được. Tại vì cuộn vậy thì nó sẽ chặt hơn. Và bây giờ là mình cho lên cái lớp thứ nhất của miếng vỏ bánh. Lúc này thì rất quan trọng là mình phải cuốn thật chặt để làm sao khi mà mình làm, để khi mà mình nướng nó không có nước nó chảy ra ngoài. Ở đây mình cuộn và cái miếng bánh của mình nó hơi nhỏ đó mà nó chưa cover hết được, nó chưa làm hết được, nên là tí mình sẽ bọc vào cái lớp kia. Tại vì mình đã làm 2 miếng để chắc chắn là miếng kia sẽ làm cho miếng thứ nhất nó đầy rồi. Đó, giờ đã cuốn thêm một lớp nữa, rồi mình bắt đầu cho vào ngăn đá tiếp 5 phút, bởi vì cái bánh nướng này nó để lâu ra ngoài nó rất mềm. Sau đó mình quậy một quả trứng và một chút nước lên, khuấy đều lên, rồi mình lấy cái dung dịch đó mình cho vào vỏ bánh. Đó, cứ quẹt thôi, quẹt everywhere được, quẹt mọi nơi mọi lúc luôn. Đây, cái này nó sẽ làm cho cái bánh khi nướng xong nó sẽ có màu đẹp hơn. Đó, bây giờ mình sẽ nướng bánh trong vòng 400 độ C, độ F, 400 độ F và nướng trong vòng 25 phút. Và đây là miếng thịt của mình, nó chín ở dưới dạng medium rare. Mình thì mình thích ăn medium rare, nên tùy mọi người, nếu mà mọi người muốn ăn medium thì nên nấu khoảng 30 phút. Nhưng mà đừng làm chín quá, tại vì chín quá thịt nó sẽ không ngon nữa. Tại vì miếng thịt này nó rất đặc biệt. Chúc mọi người thành công và ngon miệng.